Ôi cá gì mà khỏe thế? Dính cá to rồi các bạn ạ. Ô sao mà cá khỏe thế nhỉ? Lên được con này là về ngủ luôn. Có 20 cân đó. Ua lôi ác vậy bay. Chấm đen này khả năng to hơn người mất. Ôi sắp phò bịa rồi. Mỏi hết cả người luôn các bạn ạ. Cái đầu cần này không mỏi yên qua. Ôi phê quá.